so kiss the ring. Hallelujah, keep praising me. Tell me now, who's the boss? I got this thing on lock. Everybody can't get enough. Slap that bass and funk me up. Just watch me. Just watch me now. Just watch me. Just watch me. Just watch me now. I'ma show you how I do. Just watch me now. Just watch me. Dự án We Women Empowerment của Thùy sau 6 tháng hoạt động thì đi rất là nhiều những cái workshop, cũng như là đi rất là nhiều các vùng miền, gặp rất là nhiều người phụ nữ và chia sẻ những cái câu chuyện của mình để truyền cảm hứng, rồi chỉ dạy cho các bạn về những cái kỹ năng mềm trong cuộc sống để các bạn có thể tự tin hơn, thành công hơn và mạnh mẽ hơn. Đến với buổi workshop này thì lúc đầu Thùy cũng cảm thấy là hơi lo lắng một chút xíu, bởi vì những bệnh nhân này là những người mà rất là đặc biệt nên mình cũng rất là sợ họ sẽ buồn, họ sẽ tổn thương. Nhưng mà lúc mà bước vào thì mọi người nói chuyện với Thùy, mọi người vui cười với Thùy một cách rất là thoải mái và tự tin, và Thùy cảm thấy cái năng lượng đó nó truyền cho Thùy đến đây để truyền năng lượng tích cực, nhưng mọi người đã truyền lại cho Thùy những cái năng lượng nó còn nhiều hơn như thế nữa. Cô là một bệnh nhân ung thư vú, trước khi mà phát hiện bệnh thì cuộc sống thì cũng rất là bình thường, rất ít tiếp xúc với lại mọi người lắm. Nhưng mà sau khi bệnh xong thì tôi cảm thấy là nên quan tâm đến mình và quan tâm đến mọi người hơn. Thưa quý vị, đến với buổi workshop ngày hôm nay, Ngọc Nhi xin được trân trọng chào đón sự hiện diện của founder dự án Quy, đại diện Việt Nam tại Hoa hậu Hoàn vũ Thế giới 2019, Á hậu Hoàng Huyền. Trong cái chương trình Road to Miss Universe của em là khi mà đến với Hoa hậu Hoàn vũ thì em cũng có chia sẻ với mọi người rằng là em muốn làm một cái workshop, và khi mọi người nói ra là sẽ làm một cái workshop cũng như là một cái show diễn cho các bệnh nhân đặc biệt là các bệnh nhân ung thư, thì em nghĩ ngay đến cái việc rằng là mình sẽ hợp tác với lại SCI. Đối với Thùy, lý do mà chọn bệnh nhân ung thư bởi vì Thùy có một người bạn, đó là chị Thủy Muối, là người mà sáng lập ra cái tổ chức để giúp đỡ những cái bệnh nhân ung thư. Mỗi lần nói chuyện với chị thì mình cảm thấy là mình được khai sáng, mình được truyền được cái năng lượng và mình mạnh mẽ hơn rất là nhiều, và mình muốn là mình cũng sẽ làm được cái điều gì đấy cho cộng đồng và đặc biệt là những cái bệnh nhân đặc biệt. Thùy thấy rằng chị Thủy Muối cũng là một cái bệnh nhân ung thư, nhưng chị có một cái tinh thần cũng như là có cái dũng khí vẫn giúp đỡ những người bệnh khác. Thì Thùy nghĩ rằng tại sao mình là một người hoàn toàn khỏe mạnh, mình không mang được một cái tiếng nói cũng như là sự giúp đỡ cho những người đặc biệt như vậy. Và xin cảm ơn rất là nhiều mọi người đã đến đây để có thể giúp em hoàn thành được cái mong muốn đó và cái nguyện vọng đó. Nhận được cái lời mời đồng hành cùng với Hoàng Thùy trong cái chương trình lần này, cảm xúc đầu tiên là rất là vui, vì qua cái chương trình này thì tụi mình cũng rất vui khi mà có thể lan tỏa được những cái giá trị tích cực của SCI trước giờ. Riêng bản thân tôi thì tôi chưa bao giờ sử dụng cái phương pháp thực dưỡng. Vẫn phải ăn thịt, ăn cá và ăn đậu một phần để mình cân bằng lại giữa đạm động vật và đạm thực vật, chứ mình không nên thực dưỡng là mình chỉ ăn gạo lứt và muối mè thôi. Một bệnh nhân ung thư tôi thấy cái chương trình workshop hôm nay rất là hữu ích và rất là thiết thực cho những bệnh nhân như tôi. Just watch me. Bác sĩ nói là hết tháng nay mới được ra viện, thấy SCI có cái chương trình để cho các cái bệnh nhân tham gia đó, cũng có đăng ký tham gia hôm nay, có xin phép bác sĩ đàng hoàng chứ không có trốn. Lúc đầu Thùy nghĩ là mọi người sẽ không hào hứng lắm với việc tập luyện đâu, nhưng mà khi mà mọi người tập, mọi người giỡn rất là vui, Thùy cảm thấy rất là thoải mái. Từ ngày đầu tiên mình phát hiện là cách đây gần 3 năm. Lúc đó là Phương Anh mới sinh em bé được 3 tháng. Thế là bác sĩ nói nhập viện, vừa sợ vừa luôn luôn rơi vào cái trạng thái tuyệt vọng.
Anh rất là sợ cái cảm giác mình nhìn người thân mình lo cho mình, nên lúc nào mình cũng tỏ ra là lạc quan, nói dối ba mẹ là căn bệnh này là giai đoạn đầu thôi, chỉ có cần phẫu thuật là xong. Mình phải gồng lên, mình phải là giống như cái chỗ dựa tinh thần cho gia đình á. Có những bệnh nhân thì đặc biệt hơn một chút xíu. Bạn Uyên, bạn bị liệt một nửa phần người. Trong cái ánh mắt của bạn, bạn rất là muốn tham gia show. Mình đang bị yếu nửa người nên là không có đi bình thường được như các bạn khác, nên là chị Thùy phải dìu mình đi, nhưng mà chị Thùy vẫn luôn động viên là phải cười lên rồi phải lạc quan lên. Thì thấy được cái niềm vui ở trong ánh mắt của bạn, và thì hy vọng là những cái niềm vui này sẽ giúp động lực cho bạn để bạn có thể chiến đấu lại với căn bệnh của mình. Điều mình cảm thấy bận tâm nhất từ lúc điều trị đến hiện tại là không chăm lo được cho ba mẹ. Mình muốn là bây giờ làm được cái gì ba má vui thì mình làm thôi. Thì cũng có gặp một bé gái 5 tuổi. Bé thì rất là ngại đám đông. Những bé 4-5 tuổi như vậy thì các bạn không biết là các bạn bị bệnh. Tới ngày 24 tháng 12 á, là bé phát hiện ra là bị bệnh ung thư bạch cầu mà dạng nhầm tủy mà tủy mạng. Vô nhập viện là gia đình nó không có tiền, rất sợ không có đủ điều kiện để lo cho bé, sợ đủ thứ lắm. Đó thì thấy mẹ hay khóc nhiều đó, bé hỏi mẹ ơi sao mẹ cứ khóc hoài vậy, mẹ đừng khóc nữa, mẹ khóc con khóc cho mẹ, mà chịu không nổi, cứ nhìn thấy bé là chịu không nổi. Thì thấy là mẹ của bé khóc, mình cảm thấy rất là xúc động. Chương trình này là chương trình đầu tiên mà bé được tham gia. Mình mong là sau này sẽ có nhiều chương trình nữa. Mình sẽ đăng ký cho con tham gia để cho con được vui. Just watch me. Bé Thi, lúc mà bước vào thì Thùy thấy là bé khá là lạnh lùng. Bé đội một cái tóc giả. Con phát bệnh từ hồi tháng 4 năm nay. Con biết bệnh thì con cũng không có biết buồn gì hết á, tại vì cái bệnh đó con cũng không biết như thế nào. Mỗi lần mà con vô quá trị thì cái cơ thể nó rất là mệt, sợ ba mẹ lo, cho nên rất là thương ba mẹ. Và lúc mà bé bước lên trên sàn catwalk thì Thùy thấy hình ảnh của một cô người mẫu. Con thích nhất là cùng với cô bạn thầy đi catwalk, thầy tự tin có thể đi trước ống kính của mọi người. Qua những cái lần trải nghiệm như thế này giúp cho người bệnh quên đi mọi nỗi đau trong lòng cũng như là thể xác, đem lại những cái kỷ niệm rất là đẹp. Thùy cảm thấy là mình đã ở đây và chạm được tới những con người đặc biệt, và mình đã làm được điều gì đó. Mình cần phải cố gắng nhiều hơn để có thể giúp đỡ được nhiều người hơn. Mặc dù là mọi người không có phải là những người mẫu chuyên nghiệp, mặc dù có những cái điểm sơ suất, nhưng mà cái đó là cái tự nhiên nhất, và cái tinh thần vui vẻ, tự tin là điều mà Thùy cần trong cái show sắp tới. Và Thùy hy vọng sẽ có một cái fashion show thật là thành công. Just watch me. Giai đoạn tổ chức fashion show We Are Enough cũng kéo dài. Thùy cùng với ekip của mình đã tổ chức workshop tập luyện cho những bệnh nhân, cũng như là giúp họ chọn những trang phục, thử đồ.
Trang phục lần này được tài trợ bởi nhãn hàng Elise và những cái phong cách mà Thùy lựa chọn cho những bệnh nhân đó là những phong cách sang trọng, thanh lịch và rất là năng động để cho mọi người có thể thoải mái hơn trên sàn catwalk. Những ngày đầu tập luyện cùng với các bệnh nhân ung thư thì mọi người chưa có thực sự thoải mái và tự tin, bởi vì mọi người chưa bao giờ được trình diễn trên sàn catwalk, chưa bao giờ được bước đi như một người mẫu. Khi mình phát hiện là bị ung thư cổ tử cung thì trước đó gia đình mình đã có một người bị ung thư, đó là chồng mình. Nói chung bản thân nói không buồn thì không có đúng, tại vì sao trong một gia đình mà hai người bị ung thư thì cả một vấn đề rất là nan giải, khó khăn rất là nhiều về công việc điều trị. Mình suy nghĩ là nếu một trong hai người chết đi thì ai là người sẽ lo cho các con. Lúc mà bác sĩ báo là tôi bị ung thư, tôi nghĩ là nghe tới cái ung thư giống như là án tử, là mình còn vài tháng là mình sẽ chết chứ mình không có thể mình sống nữa, nên mọi thứ nó đều sụp đổ với chân mình hết. Mà cô bệnh cô giấu, cô không dám báo với con trai tại vì nó mới công tác ra Hà Nội, mà mình sợ mình báo mình bệnh thì con mình về dòng về thì mất đi cái cơ hội của con mình. Sau 5 năm điều trị thì mình cũng có hy vọng rằng là mình sẽ có hết bệnh và cũng như bao người bình thường khác. Nhưng mà mình phát hiện là mình bị di căn, săn vỏi và săn hạch. Theo liệu trình của bác sĩ đưa ra cho mình là mình vô tổng cộng là 8 to dược hóa vệ sinh. Nhưng mà khi vô khoảng 2 to thì mình thấy cơ thể mình quá mệt mỏi, hóa chất vô cơ thể không chịu được. Mình muốn có mặt cho trời, đến đâu hay đến đó, không sử dụng thuốc nữa, không dùng hóa chất nữa, không dùng sinh học nữa. Nhưng mà mẹ mình cổ vũ mình rất là nhiều, cũng khuyên, cũng năn nỉ. Suốt một thời gian dài trong bệnh viện là nằm gầm giường, không có giường nằm, xin cơm bệnh viện ăn, tự giặt giũ quần áo, rồi mỗi ngày mà đi xạ. Đối với mình thì các con là nguồn động lực chính để cho mình phấn đấu nỗ lực vượt qua bệnh tật. Nghĩ đến chồng và 3 đứa con của mình, tất cả là phải tự xác định bản thân, rồi tự động viên mình, xong rồi tìm lại cái nguồn năng lực nào tốt nhất để mình phấn đấu vượt qua. Mọi người đã rất là tích cực trong việc tập luyện và Thùy rất là tự hào về điều đó. Tập luyện với Hoàng Thùy thì mọi người rất là vui, cảm thấy hạnh phúc và được tiếp xúc với những sao nổi tiếng. Trong những khoảng thời gian mà 5 năm thì mình có tham gia một số hội, chẳng hạn như hội SCI, thì mình thấy những cái người đồng bệnh của mình, họ trải qua là 5 năm, 10 năm hay là 15 năm, có chuyện 21 năm vẫn có thể sống và vẫn sinh hoạt, vẫn vui tươi. Nên từ những cái động lực đó thì mình cứ nghĩ là tại sao mình không vượt qua thử thách này để mà đi một cái bước ngoặt khác, để mà tuyên truyền, để mà giúp đỡ cho mọi người. Trong khoảng thời gian rất là ngắn để mà catwalk, nhưng mà các chị em rất là cố gắng để hoàn thành cái nhiệm vụ của mình, để có thể mà đi catwalk thì vững vàng và pose những cái dáng thật là chuẩn, cái dáng đẹp nhất. Gần sát giờ diễn rồi và mọi người đang không có đủ người để làm cho tất cả người mẫu, bởi vì người mẫu cũng khá đông. Thùy cũng rất là lo lắng, nhưng mà sau đó thì mọi người đã gọi thêm sự hỗ trợ của những chuyên gia make up khác, và cũng như là Thùy phải vào để Thùy có thể chỉ dẫn cho mọi người để mọi người có thể làm một cách nhanh hơn và hiệu quả hơn.
Lo thì chắc là chỉ lo một cái duy nhất là mọi người, nếu mà có ai đó bị không đủ sức khỏe để mà thực hiện catwalk thì mọi người sẽ rất là buồn thôi. Chứ thật ra về những cái góc độ khác thì cũng không có lo gì nhiều cả, vì mọi người thật sự rất là nhiệt tình, cũng như là mọi người rất trông đợi vào cái show diễn ngày hôm nay. Trước đây thì tôi chưa bao giờ tôi trình diễn trước đông người vậy, rất hồi hộp tại vì không biết là có diễn được hay không. Rất là hào hứng và mong chờ đến giờ phút để cho tất cả các bệnh nhân cùng trình diễn và lan tỏa cái năng lượng của mình đến cái cộng đồng, nhất là cộng đồng bệnh nhân ung thư. Họ rất hay mặc cảm về cái hình dáng của họ và bệnh tật của họ. Tham gia với các chị em đồng bệnh, tự nhiên mình cảm thấy mình yêu đời hơn, lấy lại được cái năng lượng của mình. Cảm thấy lúc nào cũng vui, thoải mái và kết nối các bệnh nhân ung thư với nhau, thì mình gặp, mình chia sẻ những điều hay rồi này nọ, rất hay. Cái tinh thần mình nó lạc quan, phấn chấn, yêu đời hơn nữa. Just watch me. Không để cho quý vị phải đợi lâu nữa, Fashion Show We Are Enough xin được phép bắt đầu. Dạ, con phát bệnh từ hồi tháng 4 năm nay. Lúc đó con cũng không biết gì hết, tại vì mẹ và bà ngoại là tính là không cho con biết, tại vì sợ nếu con biết thì con sẽ lo lắng. Con chỉ biết cái tên bệnh thôi chứ con không biết bệnh nó như thế nào. Mình lên Sài Gòn để chơi với nhà anh chị ở bên này thì luôn tiện mình đi kiểm tra cho biết thôi, chứ không nghĩ là kiểm tra một phát là ra bị ung thư. Cái người đầu tiên mà mình thông báo đó là mẹ mình. Sau khi mình thông báo với mẹ thì hai mẹ con thì cũng đến bác sĩ tư vấn. Sau khi điều trị xong thì mình vô là 8 to hóa trị và 21 tia xạ. Tôi vô cái to thuốc thứ hai thì vừa vô thuốc cái là coi như cơ thể của mình lả đi, tối sầm mặt mày không thấy gì nữa, mình cứ tưởng là coi như là mình sẽ mất đi ngay lúc đó luôn. Tuyệt vọng đến nỗi mà hơn trên 10 lần Phương Anh lúc nào cũng suy nghĩ đến cái vấn đề là tự tử á. Phương Anh đi nghĩ là Phương Anh đi các cái nhà thuốc Tây mua rất là nhiều thuốc ngủ để mà để dành đó là khi nào mình cứ khi nào cũng suy nghĩ đến cái tự tử. Cái mỗi lần mà chuẩn bị uống thuốc á, nhìn thấy mấy cái giấc ngủ của con á, hai đứa con nhỏ xíu, lúc đó không có can đảm để mà uống. Đầu khi biết mình nếu như quá trị xong thì mình sẽ bị rụng tóc, có lúc sợ nhưng mà thấy rồi cũng qua rồi, nó cũng mọc lại thôi chứ không sợ. Mình có thể mình nói rằng là mình vừa vô thuốc mình có thể vẫn đi tour được bình thường. Mình vẫn đi được bình thường. Bởi vậy mẹ rất là sợ, nói là tại sao mày gan vậy, mày đang vô thuốc, mày đang điều trị mà mày vẫn đi làm. Trong cái thời gian điều trị mình thì tóc mình vô to đầu thì tóc nó đã rụng hết, thì ông xã mình thấy vậy thì lại cạo đầu giống mình luôn, coi như là cho mình đỡ tự ti về cái tóc mình nó không còn á. Đi làm, tiếp xúc với khách, rồi đi đến điểm này điểm kia thì mình lấy tinh thần của mình thấy thoải mái hơn, thấy vui hơn, thấy mình lại là người có ích hơn. Tôi rất nghiện tập thể dục, tại vì lúc mà vô thuốc mệt vừa 3-4 ngày nằm thê thiếp đi không thể mà nhúc nhích được á, thì nhưng mà vừa đứng vừa được là tôi sẽ đi bộ mặc dù người nó lả người đi thì ông xã dìu mình đi, tôi vẫn đi bộ. Sau thời gian tìm hiểu rất là kỹ và cũng thăm hỏi bạn bè rồi cũng tìm hiểu với bác sĩ ngoài bệnh viện Hà Nội thì mình đã đi ra Hà Nội mổ chân. Và đến nay chân của mình một bên to bên nhỏ, nhưng mặc dù nó bị khó khăn cản trở trong sinh hoạt, nhưng mà cứ lúc nào có điều kiện tham gia với cộng đồng bạn bè thì mình cũng vui vẻ đi và cứ quên đi là mình không bị sao hết. Có chứ,
Thì mình mong muốn trong tương lai của mình có thể mình đi sang các nước như là Mỹ, Hà Lan hay là Bhutan. Thì mình muốn khám phá về cái văn hóa, về cái ngôn ngữ, về con người ở những vùng đất mới này. Ước mơ của con là có thể được trở thành bác sĩ để có thể giúp được những bạn bị ung thư giống con. Con nói ước mơ của con đi. Để nói là con ước mơ con là con hết bệnh, để lớn lên con có sức khỏe, con đi làm nuôi cha mẹ cực khổ con nhiều. Mình mong đợi là sau buổi diễn này là bé sẽ dạng hơn, hòa nhập với mọi người hơn, vui vẻ hơn và có sức khỏe tốt để cùng gia đình cùng mình chiến đấu với căn bệnh của bé. Tại vì con muốn thể hiện được bản thân mình, vì khi mình bệnh thì mọi người luôn ở bên mình. Mẹ cũng thương con dữ lắm. Còn Chí Thành, Chí Hiếu. Khi mà đứng trong hậu trường nhìn những người mẫu đặc biệt ngày hôm nay, mọi người run này, mọi người lo lắng này, mọi người hồi hộp để bước ra sàn diễn lần đầu tiên. Nó nhắc lại cái kỷ niệm mà Thùy lần đầu tiên bước lên sàn catwalk cũng run, cũng hồi hộp và cũng lo lắng như vậy. So now you're here again knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for. The lights went out cause you kept cutting the cord and I started to fade. Khi bước ra sân khấu, ánh đèn sân khấu cùng với tiếng vỗ tay thì mọi người thực sự quay lại một cái dáng vóc rất là chuyên nghiệp, tự tin và những cái bước đi rất là vững chắc. Thùy rất là tự hào về mọi người. Khi mà mình xem những cái phần trình diễn của những chiến binh ung thư thì đúng như tinh thần của tổ chức SCI đó là you want to fight the battle alone, tức là bạn không phải chiến đấu với ung thư một mình. Thì cái tinh thần đó chúng tôi cũng muốn truyền tải cái thông điệp đó trong cái hành trình của bất cứ ai, đó là bạn không bao giờ phải chiến đấu trong bất cứ cái hành trình nào một mình cả, dù đó là bệnh tật, dù đó là chiến đấu để mang vương miện về cho đất nước của bạn. Hôm nay bạn cảm thấy mình thật sự là một người rất là may mắn vì mình có cơ hội được gặp gỡ, được thấy những bệnh nhân, những chiến binh của căn bệnh vì ung thư mà có thể tỏa sáng trên sân khấu như thế này. Vừa xúc động mà vừa hạnh phúc, tại vì mình đã được chứng kiến những cái bước chân của họ vô cùng mạnh mẽ, những cái nụ cười của họ rất là tươi tắn. Cái fashion show này là một fashion show đặc biệt, tại vì cái fashion show này là fashion show của chị gái Hoàng Thùy của em tổ chức. Cảm xúc của Linh rất là xúc động.
Cái không khí mà chị Hoàng Thùy đã tạo dựng cho ngày hôm nay rất là tuyệt vời. Diana rất là mong muốn một ngày nào đó cũng sẽ giống như chị Thùy, có một cái cơ hội để chia sẻ những cái sự may mắn này với những người kém may mắn hơn, giống như là lá lành đùm lá rách vậy. The future is now, not backing down. 'Cause the future is now. Giây phút mà làm cho Nguyên cảm thấy xúc động nhất là khi bạn vedette của buổi diễn bước ra, khi mà sức khỏe của các bạn rất là yếu và cơ thể của các bạn không được nhanh nhẹn như những người khác, nhưng mà bạn vẫn nở nụ cười trên môi. Cảm xúc của Nguyên rất là trào dâng. Cái cảm xúc mà khi mà Thùy bước ra và nắm tay Uyên, Thùy cảm thấy rằng là bạn đã tiếp rất là nhiều năng lượng cho Thùy, bởi vì bạn đã đủ dũng cảm để bạn có thể bước lên sàn catwalk với một cái đôi chân không hề lành lặn và một cánh tay bị liệt. Bạn rất là mạnh mẽ, bạn là một chiến binh thực sự trong lòng của Thùy. Mình cảm thấy rất là vui và nhân đây là mình cũng cảm ơn chị Hoàng Thùy vì đã tổ chức ra chương trình ý nghĩa dành cho mình cũng như các bệnh nhân ung thư ở đây. Sau chương trình này thì tôi muốn truyền cái cảm hứng là mọi người hãy sống vui tươi, lạc quan, yêu đời để chống qua cơn bệnh này. Thì cảm thấy những cái tiếng vỗ tay cũng như là sự hò hét của mọi người làm Thùy rất là xúc động, bởi vì mọi người đã cùng với Thùy tạo nên một cái fashion show thật là thành công. Thì rất là hy vọng SCI sẽ có nhiều cơ hội để đồng hành cùng chị Hoàng Thùy hơn nữa trong những hoạt động sắp tới. Mình sẽ cùng nhau tạo ra những cái chương trình thú vị hơn, bổ ích hơn, mang lại nhiều giá trị hơn cho cộng đồng bệnh nhân ung thư cũng như là cộng đồng ngoài kia nữa. Những ngày qua thì Thùy cũng khá là áp lực với những cái lịch trình dày đặc của chương trình cũng như là của phần tập luyện, rồi tất cả mọi công việc dồn lại. Nhưng mà ngày hôm nay thì Thùy nghĩ rằng cái năng lượng của những bệnh nhân ung thư họ vẫn rất là mạnh mẽ, họ vẫn rất là tự tin và mọi người nhìn vào ánh mắt của Thùy với một cái cảm xúc rất là hạnh phúc. Điều đó là một cái điều mà Thùy mãn nguyện nhất. Bản thân Thùy khi sáng lập ra tổ chức We là Women Empowerment muốn mang đến những cái giá trị tích cực và những cái niềm cảm hứng cho phụ nữ nói riêng và cho cộng đồng nói chung. Và ngày hôm nay chúng tôi rất là tự hào vì Hoàng Thùy đã hiện thực hóa được một trong những cái mong muốn của mình và có thể chứng minh được cho mọi người thấy đó là Hoàng Thùy là một cô gái có đỏ có thơm, có bản lĩnh, có trí tuệ và có cả tâm hồn, đã sẵn sàng để bước đến Miss Universe 2019.